băng này băng gốc hồi xưa nha, Made in Run, băng cực kỳ chất quý vị. Những cái băng này thì thật sự bây giờ mua không có ha, này thu gốc hồi xưa cho nên là tiếng rất là này là đúng chất sưu tầm luôn, băng xịn hồi xưa nha.